thì ra chủ nhân muốn mọi người đi trước, chả trách ông ấy đã đánh cho Hoài Không và Bạch Linh ngất xỉu. Tuyệt thế hảo kiếm nặng lắm đó, mọi người cẩn thận một chút. Hoài Không vừa được đưa xuống thuyền thì đám rắn của Hoài Diệt đã xào động báo hiệu có kẻ xâm nhập. Ồ, có người đang xông vào dốc báo, bên trên có người. Quá nhanh quá nguy hiểm, kẻ đến đó chính là Thiết Đầu. Thì ra Thiết Cuồng Đồ dù đã giao nhiệm vụ cho Hoài Diệt nhưng ông ta vẫn cho đám ngũ thú bám theo. Đám thủ hạ của Hoài Diệt kỳ thực không phải là đối thủ của ngũ thú nên chỉ với 2 động tác một đạp một rượt Đồ Thiết Đầu đã cướp được tuyệt thế hảo kiếm của họ. Hoài Diệt lần đầu giáp mặt với ngũ thú nên không khỏi bị bất ngờ. Ôi lợi hại quá, tên này có thể tự xoáy người để bay lên. Đừng hòng chạy, mục tiêu của ngũ thú là đoạt lại tuyệt thế hảo kiếm nên ngay khi đạt được mục đích Thiết Đầu lập tức triển thân bỏ đi. Nhưng Hoài Diệt nào để cho hắn đi dễ dàng vậy được. Quay lại đây nói chuyện, một sợi dây leo được Hoài Diệt quán kình phóng đi quấn lấy chân Thiết Đầu lôi y trở lại. Mẹ kiếp, xem kiếm của ta. Thiết Đầu tưởng đã dễ dàng thoái lui giờ bị cản lại thì bực bội mượn lực kéo của Hoài Diệt chĩa kiếm quay lại tấn công anh ta. Biết tuyệt thế hảo kiếm sắc bén dị thường Hoài Diệt liền vung tay xoáy gấp sợi dây leo. Dây leo như con linh xà cuộn tròn cuốn lấy Thiết Đầu như đòn bánh tét. Thiết Đầu thấy vậy vội quét kiếm giải vây. Chỉ là một mớ dây leo này thì làm sao trói được ta. Thiết Đầu chỉ sơ hở một khắc đã lập tức bị Hoài Diệt áp sát khống chế. Hoài Diệt một tay đoạt kiếm một tay đánh mạnh vào lưng của Thiết Đầu khiến y không thể tự chủ. 2 tay Hoài Diệt đồng loạt thổ mạnh kinh lực vừa đánh bay Thiết Đầu vừa đẩy tuyệt thế hảo kiếm sang cho thủ hạ. Các ngươi mau lấy kiếm đi trước. Chiêu thế của Hoài Diệt vừa dứt thì 4 tên còn lại trong ngũ thú cũng đã đến nơi chi viện cho y. Thấy Thiết Đầu chỉ với một chiêu đã bại liền lên tiếng cảnh tỉnh đồng bọn. Tên Hoài Diệt này chẳng phải là hạng tầm thường đâu, mọi người hãy cẩn thận với hắn. Đừng quá sợ hắn, cùng lên đi. Một người thì đúng là khó nhưng cậy anh em ta đông 4 tên còn lại vẫn hổ báo lao vào tấn công Hoài Diệt. Người đi đầu là Chu Lái Tẩu Thiết Trùy. Bọn người không phải người này cuối cùng cũng đã tới rồi, lão quỷ kia ắt cũng sắp tới đây, ta phải tốc chiến tốc thoát thật nhanh. Được để bổn thiếu gia xem thử các ngươi lợi hại ra sao. Cân nhắc lợi hại, Hoài Diệt lập tức tung vó xuất động tấn công, một chưởng gạt chảo của Thiết Trùy rồi mượn lực bật ra vung chảo vào Thiết Chuẩn. Thiết Chuẩn vừa thất thế thì Hoài Diệt đã xuất hiện trước mặt của Thiết Cước. Thiết Cước công phu hạ bàn tốt nhất nên nhanh nhẹn tung chân tấn công Hoài Diệt ngay, nhưng Hoài Diệt vẫn bình tĩnh dùng tay gạt ra rồi lại phóng người qua chỗ của Thiết Thử. Thiết Thử nãy giờ thấy Hoài Diệt dùng tay là chính nhưng khi tân hắn lại dùng cước pháp làm hắn ta luĩnh quĩnh trông đỡ. Thiết Thử bị loạt cước nặng cả 100 cân áp cho phải khuỵu xuống nhưng ngửa cổ nhìn lên thì lại không thấy Hoài Diệt đâu nữa. Thì ra Hoài Diệt dùng cước pháp là để mượn thế bay lên trên không, vừa tới Trần Động anh ta liền đạp mạnh lấy đà phóng xuống nhắm thẳng Thiết Thử. Vừa lao người xuống Hoài Diệt vừa sử ra chiêu Oanh Thiên Sát vô cùng cương mãnh, đây là một chiêu trong Hỗn Nguyên Thất Sát do anh ta tự sáng tạo ra. Thiết Thử bị khí kình của chiêu này ép cho ná thở, cộng thêm cát đá rơi xuống như mưa làm hắn ta há mồm hoảng hốt cực độ, thế tới như thiên giáng làm Thiết Thử không còn biết đường nào để lui, chiến ý mất hết Thiết Thử chỉ còn biết giơ tay lên quờ quạng. Thiết Thử có cánh tay bằng sắt hết sức cứng chắc y dùng nó để hộ thể nhưng Hoài Diệt lại nhắm thẳng vào chỗ mạnh nhất đó mà tấn công. Trường này của Hoài Diệt đúng là quán thiên tuyệt địa, nó làm cho cánh tay sắt của Thiết Thử lập tức bị biến dạng thê thảm. Oanh Thiên Sát lần đầu sử ra đã phá nát bảo giáp, chấn lực theo đó truyền vào làm xương cốt Thiết Thử gãy nát phát ra tiếng nổ như bắp rang bơ. Sau một chiêu quán tuyệt này trên gương mặt của Hoài Diệt lại hiện lên nụ cười nửa miệng đầy tà dị. Các ngươi biết sự lợi hại của bổn thiếu gia ta rồi chứ? Trường lực khủng bố quá, cả chiến giáp cứng chắc như vậy cũng không đỡ nổi. Ngũ thú chứng kiến oai lực của Hoài Diệt thì cả bọn đều biến sắc thất kinh, tên nào cũng mặt mũi tái mét há hốc mồm tròn mắt kinh hãi. Đột nhiên trên đỉnh động phát ra một tiếng nổ lớn, đất đá đổ xuống dưới ầm ầm. Được lắm Hoài Diệt, công lực của ngươi đúng là thâm tàng bất lộ, ngay cả lão phu đây cũng đánh giá thấp nhà ngươi rồi. Giọng nói cùng hình dáng thân quen là đám ngũ thú thần thái vui mừng hẳn lên, vì kẻ vừa đến này chính là chủ nhân của chúng, Thiết Cuồng Đồ. Đáng tiếc, nhà ngươi cuối cùng cũng giống như đệ đệ ngươi đã phản lại sư phụ, ngươi thật khiến vi sư quá thất vọng. Tảng đá lớn rơi vào giữa trận chiến làm đám người vội tản ra né tránh. Hoài Diệt giọng điệu lúc này đã hoàn toàn thay đổi, không còn e dè gì người vừa tới. Sư phụ ư, đừng có giả vờ giả vịt nữa, ta vốn sớm đã nghi ngờ nhà ngươi rồi. Nghi ngờ ta ư, đã khôn như vậy sao ngươi không sớm vạch trần ta? Nghe Hoài Diệt nói đã sớm biết chân tướng làm Thiết Cuồng Đồ tỏ ra rất bất ngờ về tên đệ tử mà không phải là đệ tử này, bởi vì ta biết nhà ngươi không phải dạng vừa nên ta chẳng ngu gì mà đi làm liều. Cho nên ngươi mới thành lập cái gọi là Hắc Lư này để chuẩn bị lực lượng chống lại ta sao? Không sai, đáng tiếc bọn ta hôm nay đã phải hiện thân vì Hoài Không. Hoài Diệt đúng là giỏi thay cho ngươi đúng là con người không hề đơn giản như thằng ngu Hoài Không kia.
Biết được chân tướng kế hoạch của Hoài Diệt, Thiết Cuồng Đồ cũng phải dành cho anh ta những lời tán dương có cánh. Người như ngươi ắt có tham vọng cao hơn và một chí hướng không có gì thỏa mãn được. Ngươi và lão phu đây cùng là một loại cả đấy. Thế này cho tiện đi, ngươi giao Tuyệt Thế Hảo Kiếm ra, sau đó hai ta cùng hợp tác lũng loạn giang hồ. Nhà ngươi thấy ý này sao hả? Ta và ngươi hoàn toàn khác xa nhau. Hoài Diệt ta quyết không hợp tác với hạng người đang tâm sát hại cả huynh đệ ruột thịt của mình. Thiết Cuồng Đồ tính dùng lời lẽ để húy lộng Hoài Diệt, nhưng anh ta đáp lại hắn bằng một cục gạch to đùng. Bực bội, Thiết Cuồng Đồ lên tiếng thoá mạ anh ta ngay. Hoài Diệt, uổng cho ngươi mang tên Diệt mà không ngộ ra được đúng ý nghĩa của nó. Phải là người như lão phu đây thì trên người mới không có nhược điểm, hiểu không? Hoài Diệt, nếu ngươi cứng đầu không chịu hợp tác với lão phu thì ngươi chỉ có con đường chết. Vừa nạt nộ, Thiết Cuồng Đồ và Thiên Kiếp cũng đồng thời hạ cánh xuống trước mặt Hoài Diệt. Bên này đám thủ hạ tốt của Hoài Diệt vẫn còn lưu luyến chưa chịu bỏ đi. Chủ nhân, các ngươi sao vẫn còn chưa đi? Chủ nhân, Mao Tử đã đưa Hoài Không và Kiếm đi rồi. Chúng tôi nguyện ở lại sống chết cùng với chủ nhân. Thật không ngờ loại người như ngươi lại có nhiều kẻ cam chịu chôn xác cùng. Ta xem ra ngươi cũng có chỗ hơn người. Thiết Cuồng Đồ bao năm qua không có lấy một người thân nào bên cạnh, nay thấy Hoài Diệt có người vì y mà quyết từ thì lấy làm ganh tị lắm. Chợt ánh mắt của Thiết Cuồng Đồ phát hiện có một con thuyền nhỏ đang dần rời xa khỏi Thiết Tâm Đảo. Nó chả có gì đáng giá để ông ta phải quan tâm, chỉ là nó đang mang trên mình một thứ mà ông ta đang rất muốn lấy lại, Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Các người mau đuổi theo Tuyệt Thế Hảo Kiếm, đám ô hợp này để ta đây xử trí. Thiết Cuồng Đồ biết ngũ thú không phải là đối thủ của Hoài Diệt nên xua chúng đi đoạt kiếm về. Đám ngũ thú vừa động thân thì mấy tên thủ hạ của Hoài Diệt cũng phi ngay ra ngăn cản, ngứa mắt Thiết Cuồng Đồ liền vung huyết chảo lên. Vọng tưởng, trước mặt Thiên Kiếp này thì các ngươi đừng hòng rời đi đâu nửa bước. Vừa nói, Thiết Cuồng Đồ vừa xuất thủ thể hiện oai lực của Thiên Kiếp. Ba lưỡi đao sắc lẹm phóng đi nhanh như cắt đã tạo ra ba đường rãnh sâu hoắm trên nền và vách động. Tên thủ hạ nhanh chân nhất thối lui không kịp liền bị đoạn mất một cánh tay. Thử đã vậy thì bọn ta sẽ giết ngươi trước. Thấy Thiết Cuồng Đồ ra tay ngăn cản, đám thủ hạ của Hoài Diệt liền cái đao người kiếm lao vào tấn công ông ta. Bên này Hoài Diệt vừa đỡ huyết chảo vừa la hoảng. Nguy hiểm lắm, mọi người mau lui đi. Quá muộn rồi, Thiết Cuồng Đồ nào coi đám tép diêu này ra cái thá gì đâu. Ông ta không thèm động tay mà chỉ khom nhẹ người xuống. Để ta đây cho các ngươi nếm mùi lợi hại của Thiên La Sát. Thân hình Thiết Cuồng Đồ vừa khom xuống thì đồng thời có 4 vệt sáng trắng lao đi. Đám thủ hạ của Hoài Không Vô Phương chống đỡ lập tức tán mạng tại chỗ. Nhìn thấy Thiên Kiếp ngụy dị như vậy khiến Hoài Diệt cũng phải kinh hãi la trời. Thiên La Sát phóng đi dội mạnh vào vách đá rồi như có lực hút lập tức trở lại Thiên Kiếp. Lực hút này được Thiết Thần và Tâm Sứ Sáng tạo ra để thu hồi lại binh khí. Thiết Cuồng Đồ với tay lấy hai thanh Thiên La Sát ghép lại với nhau. Cạch một cái, hai thanh Thiên La Sát này đã hợp thành một thanh binh khí hình thù kỳ quái. Đích mục sở thị uy lực của Thiên Kiếp làm Hoài Diệt cũng phải lạnh cả sống lưng, mồ hôi chảy. To be continued.